Rồi máy nổ rất là ok anh em ha. Con này là tin 015 41cc. Cái dòng ở tin 011 này tiếng nổ nó rất là hay nha anh em, rất là giòn, xịt nghe đã lắm ha. Rồi G4 2.1 ha. Đây công tắc anh em ha, bật lên là on. Rồi G11 ha, 2.7. Xài 350 này rồi là không có muốn xuống xài cái máy này nữa, quá ngon ha. Tay mất nào là mình tự chỉnh luôn nha, theo ý của mình mà chỉnh bằng tay luôn. Giá cho anh con F1 ha, giá 1.7 Maru 23, máy này rất là đẹp nha, thả bò ăn rồi này kia là tuyệt vời đó. Đây công tắc ha. Rồi, máy nổ rất là ok, F1 Maru 23cc. Con này nước sơn nó còn rất là đẹp nha, nước sơn zin nha anh. Đây nước sơn zin chứ đừng anh em nhiều anh em đừng nói anh sơn lại tội nghiệp em.
Đó, máy còn keng xà beng lắm, chụp giật trợ lực luôn. Cái tung tên là 23 luôn, góc là có dòng mấy ra ban đầu rồi. Đó. Rồi con này là cái xu tên là 231 anh em. Cái dòng này là dòng cao cấp nhất 231. Đây ga nó nằm đây nha. Dòng này cái tua máy nó rất là nhanh, giật giật thì trợ lực luôn. Đó, tiếng máy rất là ok, rất là nhẹ. Ok. Con tinh nhôm này chạy bốc cho anh em, đang thử cho anh qua nè. Đây công tắc nè, bật lên là on ha. Dòng này chạy là cực kỳ bền luôn.